Xin chào anh em nhé, mình mới mua được ít linh kiện PC cũ nhưng mà còn đẹp lắm anh ạ, còn đẹp gần như mới luôn. Thì hôm nay đã gom đủ được tất cả những linh kiện mà có thể lên được một cái thùng PC hoàn chỉnh rồi. Nên là mình sẽ giới thiệu với anh em luôn nhé. Đến với cấu hình này thì là chúng ta sẽ có một cái con PC trong tầm giá khoảng tầm hơn 6 triệu một chút. Với những linh kiện thì mình đã bày sẵn ở trên bàn đây. Bây giờ mình sẽ giới thiệu với anh em luôn. Thì đi vào cấu hình thì chúng ta sẽ có một em main B460M đến từ thương hiệu của ASRock. Con này là main hàng xách tay anh em nhé. Về hình thức thì nó còn rất là mới và rất là đẹp luôn. Mình sẽ quay tổng thể cho anh em thấy. Thì mình đã soi rất là kỹ rồi. Con này thì còn nguyên bản anh em nhé, nguyên bản 100%, chưa qua sửa chữa. Bảng mạch tất cả còn sáng choang, còn rất là mới và rất là đẹp. Chặn main cũng rất là mới. Đây, chặn main thì vẫn đóng trong túi đây, chưa có sử dụng chặn main. Đấy, main mới lắm, rất là đẹp. Thì đi kèm con main này thì mình đã gắn một con chip i3 10150F rồi. Thì với cái cấu hình con main B460 này và con i3 10150F cũ kèm theo một chiếc tản nhiệt khí này thì mình sẽ bán cho anh em với mức giá là 2,5 triệu cho một combo main chip và tản nhiệt khí này. Đấy, 2,5 triệu thì mình sẽ đứng lên bảo trách nhiệm cho anh em 3 tháng nhé. 3 tháng lỗi hoàn tiền luôn anh em nhé. Tiếp đến là RAM, thì với cấu hình này chúng ta sẽ có bộ nhớ RAM là 16GB anh em nhé. Bộ nhớ RAM DDR4 16GB gồm 2 thanh 8GB, bớt 3200. Con RAM này thì là RAM cũ đã qua sử dụng nhưng còn bảo hành khá là dài anh em ạ. Con này thì nó là con RAM mà được bảo hành 5 năm. 5 năm nhưng người ta sử dụng con này được khoảng tầm 1 năm rồi, nên là thành ra nó vẫn còn bảo hành đâu đó khoảng tầm 4 năm nữa, rất là dài. Thì khi bán cho anh em ấy thì mình sẽ đứng lên bảo hành trách nhiệm cho anh em là 3 năm luôn anh em nhé. Thì với mức giá hiện nay mình đang bán là 350 một thanh, bảo hành 3 năm. Đấy, có nghĩa là gần như kiểu là anh em bỏ ra cái số tiền mua RAM cũ nhưng mà được bảo hành như RAM mới luôn. Đấy, bảo hành rất là dài. Thì con này hiện nay mình cũng đang có số lượng, mình mới mua được gần 30 chiếc. Đấy, rất là đẹp. Kẹp tản nhiệt đây. Đẹp như mới thôi anh em ạ. Đấy, nó sẽ rẻ hơn rất nhiều so với anh em mua RAM mới anh em nhé. Tiếp đến là chúng ta sẽ có một chiếc ổ cứng SSD NVMe 256GB đến thương hiệu của SSTC. 256GB này nói chung là với cái cấu hình này thì nó cũng nhẹ nhàng thôi. Nên là với con này cũng đủ cho anh em chứa một số tựa game rồi anh em nhé. Rồi tiếp đến thì chúng ta sẽ có một cái con nguồn công suất thực 550W đến từ thương hiệu của Celltech. Thì con nguồn này mình bán cho anh em với mức giá là 300.000 anh em nhé. 300.000 bảo hành cho anh em 3 tháng. Con ổ cứng này thì mình cũng bán cho anh em là 300.000. Nhưng con ổ cứng này thì nó còn bảo hành rất là dài. Con này thì khách mua được có mấy tháng thôi, người ta nâng cấp lên ổ 500GB và bán lại thì con này bán cho anh em với giá là 300.000. Và mình sẽ đứng lên bảo hành cho anh em 2 năm anh em nhé. Đấy, có 300.000 thôi được bảo hành 2 năm, rất là dài anh em ạ. Rồi tiếp đến là một cái con VGA rất là đẹp luôn. Thì con này là một chiếc VGA của Asus, một chiếc Tab Gaming GTX 1650 bản 4GB DDR6. Con này thì là hàng người dùng anh em nhé. Hàng người dùng nó còn bảo hành rất là dài, người ta mới dùng đâu đó khoảng tầm 1 năm. Và hiện nay nó còn bảo hành khoảng tầm 2 năm nữa anh em nhé. Về cái hóa đơn hóa từ thì đầy đủ luôn, đầy đủ hóa đơn hóa từ gốc của người mua luôn. Người ta mua mới là gần 4 triệu và mua mới vào tháng đây nó có ghi về ngày vào đây không nhỉ? Đây, ngày đây. 25 tháng 7 năm 2022 mà bây giờ là cũng cuối tháng 7 năm 2023 rồi, khoảng tầm 1 năm rồi anh em nhé. Có nghĩa là con này nó còn bảo hành khoảng tầm 2 năm nữa. Về cái mức giá thì con này mình sẽ bán cho anh em với mức giá là 2.200.000 một chiếc thôi anh em nhé. 2.200.000 cho một chiếc GTX 1650 bản 4GB DDR6 2 pha. Đấy. Về hình thức đây thì còn gần như là mới luôn, full box, full hộp, bóc trùng series luôn anh em nhé. Đấy, mới lắm. Cuối cùng nào cái vỏ PC thì chúng ta sẽ có một chiếc vỏ PC đến từ thương hiệu của Sigmatech, một chiếc vỏ LX cũ kèm 4 phanet RGB cũ luôn. Thì là với cái chiếc vỏ cũ này thì nói chung là nó cũng cũ theo thời gian rồi anh em nhé. Ở trên những cái cổng USB ở bên trên nóc này thì mình thấy nó cũng đã xuất hiện những cái vết han rồi. Ngoài ra thì những cái xung quanh cái thùng này thì nói chung là nó còn tương đối là đẹp. Chỉ có mỗi cái cổng bên trên USB này nó hơi han chút thôi. Nói chung là nó cũng không ảnh hưởng gì cả. Tại vì một cái thùng PC này mình bán cho anh em cũng khá là rẻ thôi. Với mức giá là 300.000 cho một vỏ PC kèm hai mặt kính này, kèm 4 phanet RGB luôn. Đấy, nó sẽ đỡ rất nhiều tiền. Tại vì nếu như anh em mua mới thì nó sẽ mất khoảng tầm đâu đó gần 1 triệu. Đấy, rồi ok, thì bây giờ mình sẽ đi vào lắp ráp và sẽ tiến hành test game để cho chúng ta xem cái hiệu năng của nó như thế nào nhé.
死亡条件上不绕一下了。扔雷呀！最好别去了，他们已经齐来了。术后有俩。别去了，别去了，别去了，别去了。扔个烟。到了。
That was close. To the front door! The fire cleanses. Rally to me! Lawless consciousness. Must resist. The payload. Stay blessed. I'm in your debt, friend. I will not falter! All time is fleeting. Stim beacon down. The angel's dead. Breaches busting rampage. New stage intact. Final stage. Hot shot. Satchel up. Molly! Sick. Blinding! Dusted. Clearing out! Bomb buddy out. Ok rồi anh em ạ, vậy là một cái thùng PC hoàn chỉnh như thế này chỉ có giá là hơn 6 triệu thôi anh em nhé. Con này thì nếu như mà anh em mà lên full mới thì nó sẽ có mức giá khoảng tầm hơn 10 triệu, rất là cao. Thế nhưng mà khi anh em mua theo kiểu này thì nó sẽ bớt được rất nhiều chi phí cho anh em. Ngoài ra là những cái linh kiện thì nó cũng rất là chất lượng. Đấy thì là với cái hiệu năng thì cũng ok rồi này, tầm giá thì cũng khá là mềm mịn này. Hình thức thì cũng anh em thấy không? Hình thức thì cũng đẹp đúng không ạ? Đấy thì với tầm giá hơn 6 triệu thôi. Thì sau khi xem xong video này thì bạn nào mà chốt được MPC này thì hãy liên hệ fanpage Quỳnh Phương Công Tư với mình nhé. Mình sẽ chốt đơn và gửi hàng cho các bạn. Và bây giờ thì mình sẽ xin phép được dừng video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Thân ái.